Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Khi đất ngày càng trở nên đắt đỏ và khan hiếm, các kiến trúc sư của chúng ta đã tìm ra một giải pháp rất thông minh, đó là xây dựng các ngôi nhà siêu mỏng. Nhưng liệu nó sẽ mỏng đến cỡ nào? Nếu nói nó chỉ là 1 đến 2 mét thì không biết các bạn có tin không? Nghe có vẻ rất phi thực tế, nhưng thực tế là không có ít ngôi nhà siêu mỏng được đánh giá cao về độ tiện nghi và đẹp mắt. Dù làm với cách nào, họ cũng đã chứng tỏ được tài năng của mình khi xây dựng nên những tác phẩm thật điệu nghệ với một diện tích quá ư là thách thức với khả năng của con người. Hãy cùng với Thế giới hôm nay chiêm ngưỡng một số ngôi nhà siêu mỏng trên thế giới và cả Việt Nam để xem họ đã chinh phục bài toán về kích thước như thế nào. Qua video, Việt Nam khiến người nước ngoài thán phục với 15 ngôi nhà mỏng nhất thế giới. Cao ốc siêu mỏng tại Trung Quốc. Không chỉ sở hữu những tòa nhà siêu cao, Trung Quốc còn có những tòa cao ốc siêu mỏng. Trong đó đáng nói đến chính là tòa nhà 16 tầng ở trung tâm thành phố Thạch Gia Trang, thủ phủ tỉnh Hà Bắc, miền Bắc Trung Quốc. Tòa nhà này có hình tam giác, phần mỏng nhất của tòa nhà chỉ rộng khoảng 2 mét. Chính vì thế mà tòa nhà được mệnh danh là một trong những tòa nhà mỏng nhất thế giới. Độ mỏng của nó khiến người qua đường không khỏi ngạc nhiên và choáng váng. Nói đến những cao ốc siêu mỏng của Trung Quốc, không thể bỏ qua tòa nhà nằm trên đường Ningbo, thành phố Thượng Hải. Vì đây là khu đất vàng tại thành phố Thượng Hải, nên chủ nhà đã tận dụng mọi diện tích để cơi nới, xây dựng thành một ngôi nhà siêu mỏng cao 4,5 tầng, làm nơi trú ngụ của khá nhiều hộ gia đình. Nhiều người tự hỏi, không hiểu những người dân tại căn nhà này sống và sinh hoạt như thế nào trong một diện tích hẹp như thế. 8. Căn nhà mỏng nhất Việt Nam. Liệu rằng các bạn có thể trú ngụ trong căn nhà với chiều ngang chỉ khoảng 1 mét này? Ngôi nhà có thật nhưng khó tin này được cho là của một cô nàng khá xinh xắn. Nó có một trệt một lầu, chiều ngang mỏng chỉ khoảng 1,3 mét, vừa để một chiếc xe máy vào. Ngôi nhà khiến nhiều người vô cùng ngạc nhiên. Mặc dù vậy, khung cảnh bên trong ngôi nhà còn khiến nhiều người thích thú, bởi nó dù hẹp nhưng không bị bí bách như tưởng tượng. Điều thú vị là ngôi nhà kỳ lạ ấy lại nằm trên bãi đất trống rộng rãi, nhưng không hiểu sao lại có chiều ngang chặt hẹp như vậy. Không chỉ mỏng manh, độc lạ, nhưng tổng thể ngôi nhà còn bị nghiêng hẳn sang một bên. Nhiều người hài hước nhận xét, phải chăng người thiết kế ngôi nhà lấy cảm hứng từ tháp nghiêng Pisa, một công trình kiến trúc độc đáo của nước Ý? 7. Ngôi nhà mỏng đắt nhất thế giới. Không phải cái gì to là mới đắt đầu nhé. Một ví dụ rất điển hình chính là ngôi nhà nằm ở quận Shepherd's phía tây London. Đây là một khu dân cư mang đậm dấu ấn của lối kiến trúc cổ và ngôi nhà này cũng không ngoại lệ. Trước đây, ngôi nhà là một cửa hàng nón. Mặt tiền gần như còn giữ nguyên trạng với lớp sơn màu xanh sẫm và đèn trang trí hình cái nón. Ngôi nhà có chiều ngang chỉ rộng khoảng 1,6 m và nhà có 5 tầng với tổng diện tích 96 m², gồm 2 phòng ngủ và 1 phòng làm việc. Mặc dù là ngôi nhà hẹp nhất London, nhưng giá trị của nó không hề rẻ đâu nhé. Hiện tại nó có giá bán 1,2 triệu đô la Mỹ, gần 28 tỷ đồng. Không biết các bạn có dám bỏ ra số tiền cao ngất ngưỡng chỉ để sống trong một ngôi nhà chưa đến 2 mét? Dù có vẻ kỳ quặc, nhưng căn nhà này rất thuận tiện để sống. Tuy nhiên, bản mô tả căn nhà cũng nêu rõ là nếu thích một ngôi nhà truyền thống rộng rãi, đây có lẽ không phải là nơi dành cho bạn. 6. Carré House. Nếu có dịp đến thăm thủ đô Warsaw của Ba Lan, bạn đừng quên ghé qua con đường Wola để có dịp tận mắt chứng kiến ngôi nhà siêu mỏng có 102 tại đất nước này. Được xây dựng bên trong kẽ hở của hai ngôi nhà bên cạnh, ngôi nhà có chiều rộng chỉ 1,22 m, chỗ hẹp nhất chỉ có 0,72 m. Nó xứng đáng được ghi tên vào danh sách những ngôi nhà mỏng nhất thế giới. Và tất nhiên, nó không phù hợp với những hộ gia đình đông đúc nhé. Thế nhưng bên trong ngôi nhà lại được thiết kế rất khoa học, đủ để bạn kê một chiếc giường, bộ bàn ghế, bàn làm việc, bếp ăn và toilet. Thậm chí bên trong còn có một cầu thang dựng đứng để đi lại giữa các tầng. Ngôi nhà siêu mỏng này có tên Carré House, được xây dựng cho một nhà văn có tên Edgar Carret, rộng 14,5 m², cao 2 tầng, không có tầng trệt. Công trình được xây dựng trên một tấm khung bằng thép, bên trong phủ một lớp gỗ dán và bên ngoài là bê tông sơn trắng, nhìn khá hiện đại và bắt mắt. Điều đặc biệt là nó không có cửa ra vào, mà dùng một chiếc cầu thang đóng mở lên xuống, tương tự như kiểu thang ở máy bay hoặc phi thuyền. 5. Ngôi nhà siêu mỏng Nhật Bản. Căn nhà 4 tầng có diện tích chỉ vỏn vẹn 18 m² này nằm ở Toshimaku, Tokyo, Nhật Bản, với bề rộng hẹp nhất chỉ 1,8 m và chiều sâu 11 m. Chính vì diện tích nhỏ và bề ngang siêu mỏng mà nó còn được gọi là nhà 1,8 m và được đánh giá là một trong những căn nhà chật hẹp nhất Nhật Bản. Mặc dù chiều ngang nhỏ và độ rộng dài có sự chênh lệch khá lớn,
nhưng khi bước vào căn nhà, chắc chắn bạn không phải thốt lên ngạc nhiên vì không gian trong vọng vô cùng thông thoáng, sáng sủa và tiện nghi nhờ thiết kế thông minh. Toàn bộ mặt tiền của ngôi nhà sử dụng kính cường lực để tận dụng tối đa nguồn ánh sáng tự nhiên từ mặt trời. Căn nhà tuy nhỏ nhưng không hề thiếu bất cứ tiện nghi cơ bản nào, bao gồm một phòng bếp, một phòng khách, nhà tắm và phòng ngủ. Ngoài ra, còn khá nhiều không gian được chủ nhà thiết kế thành nơi thư giãn, nghỉ ngơi đọc sách. Vì thế, bạn hoàn toàn có thể yên tâm tận hưởng không khí gia đình trong ngôi nhà siêu mỏng này. 4. Tòa nhà Flatiron. Tòa nhà Flatiron này là tòa nhà có lịch sử thú vị nhất ở New York. Nó được hoàn thành vào năm 1902 và là một trong những tòa nhà chọc trời đầu tiên được xây dựng. Với hình dạng vô cùng nổi bật là hình tam giác, hẹp ở phía trước và rộng ở phía sau. Bên ngoài được trang trí rất cầu kỳ, có cả hình đầu của nhân vật Medusa trong truyện thần thoại bàn đất nung. Ngoài ra, thiết kế kiến trúc này nhìn từ trên cao, rất giống với một chiếc bàn ủi quần áo, nên nó được đặt tên là Flatiron. Khác hẳn với những tòa nhà khổng lồ khác, Flatiron trông rất mỏng, chính vì hình dáng độc nhất vô nhị đã làm cho tòa nhà nổi bật hơn hẳn so với hàng loạt cao ốc khác trong thành phố. Hiện nay, nó vẫn được xem là một trong những biểu tượng của New York. Sở hữu hình dáng siêu mỏng vô cùng đặc biệt, tòa nhà này từng xuất hiện trên hàng triệu bức hình sống ảo của biết bao hot face và travel blogger mỗi khi đặt chân đến New York đấy. Bạn nào đã check in tòa nhà này rồi thì khoe ảnh đi nào. 3. Căn nhà siêu mỏng đẹp nhất Nhật Bản. Nhật Bản vốn là một quốc đảo, lãnh thổ không lớn, nhưng dân số lại tập trung đông đúc ở những thành phố lớn. Vì thế, đất đai ở thành phố như Tokyo luôn có giá trị trên trời. Đây cũng là lý do xuất hiện nhiều căn nhà siêu mỏng hoặc siêu kỳ dị. Với 29 mét vuông đất, bạn nghĩ mình sẽ làm được một căn nhà hay không? Chắc chắn câu trả lời của bạn là không. Thế nhưng một kiến trúc sư người Nhật đã làm một điều tưởng chừng không có thật. Đó chính là căn nhà này. Nó được xây dựng trên một mảnh đất chéo hình thang, diện tích chỉ vỏn vẹn 29 mét vuông ở Horinoji, Suginami, Tokyo. Nhìn từ bên ngoài, căn nhà như một mô hình đồ chơi, bất cứ ai cũng phải thốt lên vừa nhỏ vừa hẹp thế này, làm sao mà ở. Thế nhưng sự tiện nghi rộng rãi của nó khiến không ít người trầm trồ thán phục sự tài tình của các kiến trúc sư. Ngôi nhà có phòng ngủ ở tầng 1, bếp và phòng khách ở tầng 2. Tầng lửng được tận dụng làm phòng chơi của em bé với đầy đủ thiết bị phục vụ đời sống của bạn. Quả thật, không nên nhìn mặt mà bắt hình dong đối với ngôi nhà này. 2. Những căn nhà siêu mỏng Sài Gòn. Chúng ta thường chỉ nghe về TV, máy tính hay điện thoại siêu mỏng bởi sự đột phá và sáng tạo của công nghệ hiện đại. Thế nhưng giữa những tất bật của cuộc sống hiện đại ấy, có những ngôi nhà siêu mỏng độc đáo mà không phải quốc gia nào cũng có được. Giữa Sài Gòn hoa lệ, sự xuất hiện của những ngôi nhà siêu mỏng đã không còn quá xa lạ. Thậm chí có những ngôi nhà ở vị trí đắc địa của trung tâm thành phố khiến nhiều người rất thích thú khi lần đầu tiên thấy nó. Với diện tích chỉ từ 1 đến 2 mét, chưa tới xả tay người lớn, nhiều người không khỏi lắc đầu thán phục vì chủ nhân ngôi nhà có thể sống trong diện tích chật hẹp đến vậy. Không gian nhỏ hẹp chỉ đủ để 1 hoặc 2 người sống, đi tới đi lui là đụng tường. Nhưng theo thời gian, những người chủ cũng dần thích nghi, không chỉ để ở, nhiều căn nhà còn được sử dụng với mục đích kinh doanh. Đại lộ Phạm Văn Đồng được biết đến là khu vực có nhiều căn nhà siêu mỏng nhất Sài Gòn. Nếu có dịp đến đây, các bạn hãy nhớ chiêm ngưỡng những ngôi nhà siêu mỏng của Việt Nam khiến thế giới thán phục nhé. 1. Nhà siêu mỏng, siêu méo, Hà Nội. Vâng, không chỉ siêu mỏng mà còn siêu méo. Đây chính là lý do vì sao mà người nước ngoài luôn thán phục khả năng xây dựng cực đỉnh của người Việt Nam. Với hoàn cảnh đất chọn người đông, cuộc sống mưu sinh phụ thuộc nhiều vào việc bán mặt đường, nên giá trị đất thực sự là tất đất tất vàng. Vì vậy mà đã có không ít ngôi nhà siêu mỏng, độc lạ, hơn nữa là siêu méo nổi lên. Dễ thấy nhất là ở các cung đường của Hà Nội. Trong ảnh, ngôi nhà siêu mỏng nhưng như lưỡi dao khổng lồ mọc lên khi giải phóng mặt bằng để mở rộng đường Phạm Văn Đồng, quận Bắc Từ Liêm. Hay tại vị trí gần ngã tư giao giữa đường Nguyễn Đình Chiểu kéo dài với đường Đại Cổ Việt của quận Hai Bà Trưng. Một ngôi nhà có hình thù kỳ dị mọc trên khu đất có diện tích chỉ 20 mét vuông. Không chỉ thế, chỉ cần dạo quanh hết một vòng Hà Nội, bạn sẽ không khỏi mắt tròn mắt dẹt với những ngôi nhà chinh phục triệt để bài toán về kích thước. Không chỉ siêu mỏng, chúng còn siêu méo với đủ mọi hình dáng, làm người xem phải ngán ngẩm, không hiểu sao họ có thể sống được trong những ngôi nhà như thế. Video đến đây là kết thúc. Bạn thích ngôi nhà siêu mỏng nào? Hãy theo dõi kênh để xem những video mới nhất của thế giới hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại!